Alo alo, hello, xin chào 500 anh chị em của thế giới anime nhé. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại đây để tiếp tục là xem cái chung kết thế giới vòng loại khu vực Orlando, cái ngày thi đấu thứ hai nha anh em nhé. Hôm qua chúng ta đã cùng xem ngày 1 rồi, và hôm qua là vòng loại anh em ạ. Còn hôm nay nó sẽ là vòng bán kết, tứ kết đến bán kết rồi chung kết nha anh em nhé. Thì mỗi khu vực thi đấu ấy thì nó sẽ chỉ đánh có 2 ngày thôi, là ngày 1 với ngày 2. Hôm nay chỉ là ngày thi đấu cuối cùng ở cái khu vực Orlando này. Chúng ta sẽ cùng nhau xem để xem là những cái tuyển thủ chuyên nghiệp họ chiến như thế nào nhé anh em nhé. Trước khi vô buổi livestream thì anh em nhớ để lại cho tôi một like phát nhé anh em nhé. Đây có nút like đây, anh em nào mà chưa like thì like hộ tôi phát nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vô đi. Đây anh em có thể thấy là hôm nay thời gian thi đấu nó đã được rút ngắn đi khá là nhiều rồi đấy. Hôm qua là hơn 10 tiếng đúng không? Nhưng mà hôm nay chỉ còn có 6 tiếng 41 phút đây này. Đó, ok, chúng ta sẽ cùng nhau vào luôn đi. Đây, tôi sẽ bật x 1,5 lên đi xem cho nó máu chiến. Focus sạt. Đây, tiếng như này thôi. Đây họ đang giới thiệu team này. Hôm nay thì sẽ hai tuyển thủ đầu tiên phang nhau sẽ là Chupa Cross 4. Lão này thì hôm qua cũng đánh rồi này. Và lão Susan anh em ạ, Susanti. Thì các bạn có thể thấy là Chupa Cross 4 thì sử dụng cái team là team gì đây? Hai con cá này, con nấm này, già này, một con điện giác đấu hay là điện tiên gì đấy tôi quên mất rồi, hình như điện giác đấu hay sao ấy, và con Golden Gold. Bên kia thì cũng sử dụng hai con cá luôn. Ok. Chupa thì lick Tatsugiri và Palmot. Còn bên của Susan thì lick Annihilate và Mausut. Con Annihilate này chắc chắn là một con Annihilate tanh, để nó kích hoạt cái chiêu cho con quên, con Mausut này chắc chắn là một con Mausut tanh, để nó kích hoạt chiêu Ray Fit cho con Annihilate nha các bạn nhé. Còn Palmot đây, các bạn có thể thấy là có chiêu hồi sinh kìa. Hồi sinh Cloud Combat và Double Shock. Chiêu Double Shock nó là một chiêu rất là mạnh ấy. Làm gì đây? Draco. Tera rồi. Chupa Tera luôn này, không biết Tera gì đấy. Tera điện và định on shot rồi. Đang định on shot đối thủ rồi. Ok, Rotech này. Double Rotech. Ok. Lão Busan kìa, lão đang định Rotech để thăm dò chiêu thức của đối thủ các bạn ạ. Thăm dò chiêu thức của đối thủ, xem đối thủ định làm gì. Bây giờ Cloud Combat là chắc chắn rồi đúng không? Cloud Combat thôi, giết con chuột đi.
Draco không? Tôi mà đánh tôi Draco luôn. Close Combat Draco. Đánh thế nó oách. Ngại gì vết bẩn đúng không? Cho Tatsugiri ra. Why not? Why? À, con Palmot này tốc độ bao nhiêu? Có thể là do con Palmot tốc độ chậm hơn con Tatsugiri em ạ. Nên là lão mới đổi Tatsugiri nếu đeo choi. Đúng không? Crit luôn nha. Ghê thế. Còn Annihilate ấy, nếu mà nó được không được kích hoạt nội tải của chiêu Ray Fit cũng như là kích hoạt cái Defiant thì sát thương của nó gây ra cũng không to đâu. Anh em có thể thấy là cho dù là con Palmot nó vừa bị giảm một bậc đép và pha vừa rồi cũng crit, thế mà cũng không bị ăn sót. Tatsugiri. Từ này khéo ông Busan ông lại rotate tiếp. Rotate để câu chiêu. Chupa đang có cái con này mạnh lắm đây này. Con Palmot nó tê ra điện lên nó đấm cho thì thằng nào chịu nổi. Để Tatsugiri ra này. Commander kích hoạt nội tại này. Đây là con Tatsugiri cam nhé các bạn nhé. Nên là nó sẽ cộng attack. Annihilate về. Đổi nào ra ấy. Cũng Tatsugiri luôn. Hai bên cùng đổi. Có ao nhây được không này? Ông Chupa định đánh vào bên nào? Hai con đánh nhau. Ok, order up đúng rồi. Đúng nha anh em nha, đánh đúng. Way crash nhưng no. Ông Chupa đã ao nhây được một phát bằng cách là cất con Palmot ra về để cho Tatsugiri ra. Substitute. Substitute luôn. Đủ. Đánh giống hệt nhau. Hai bên sức mạnh là y hệt nhau các bạn ơi. Nhưng mà bên của Chupa thì lợi thế hơn là đánh trước được một phát rồi. Máu nhiều hơn và tốc độ cao hơn. Tốc độ cao hơn thì chứng tỏ là nó sẽ build bảo thủ ít hơn. Hai bên đánh rất giống nhau luôn các bạn ạ. Substitute rồi cũng rotate. Hai bên đều đeo leftover. Nói chung là y hệt nhau. Chỉ khác mỗi EVS thôi. Mời bạn ăn sushi. Định mệnh còn chưa mất HP kìa. Bị lag ấy. À đâu, nó bị substitute. Cái substitute anh em ạ. Đây. Mời bạn ăn sushi. Mất substitute không? Chưa, bên kia chưa mất substitute. Hai bên đều không mất substitute. Lần này chắc lại ông Busan tê, ông chắc phải rotate. Tại vì ông muốn hồi thêm HP. Hồi thêm HP để cho HP hai con ngang bằng nhau. Trận này mà đánh không biết xem khi nào xong này. Đó, nó phải rotate để nó hồi HP cho nó ngang bằng hai con. Thật chứ trận này đánh vậy mà khi nào nó mới các kiểu được đấy. Nhưng mà bên của Chupa thì hiện tại được tăng thêm được một bậc attack này. Lợi thế hơn. Lợi thế về HP là một. Đúng không? Hay còn lợi thế về HP không? Ok, vẫn lợi thế về HP và lợi thế hơn một bậc attack. Mời bạn ăn sushi. Phá được substitute chưa? Ok, substitute đã bị vỡ. Nhưng mà con Donozo bên kia lại sử dụng substitute. Đủ má, đánh thế này thì ôi, đánh thế này thì khi nào mới có win. Bây giờ ổng lại sẽ rotate tiếp. Đấy, sẽ rotate để hồi HP. Cho dù bên Chupa Cross nó có attack cao hơn thì cũng vậy.
Đánh vậy bao giờ mới xong á, chịu. Nhây thật sự. Hai bên đều không có cái gì để đánh đối thủ ấy. Chupa quả vừa rồi không order up để hồi để đưa cộng attack nhỉ. Đây này, đánh order up và cộng attack chứ. Tại sao lại như này? Đánh tới sáng không? Đánh khi nào hết thời gian thì thôi. Đó. Con của Chupa mới bị ăn một order up mà phá luôn substitute này nè. Bây giờ tự nhiên đang hơn lợi thế, bây giờ bị ấy rồi. Lợi thế đang hơn, tự nhiên đánh ngu một phát. Chả hiểu lắm. Một pha xử lý hơi ngu. Tại vì bây giờ con Dodozo bên kia nó còn substitute, nó sẽ có ấy hơn, nó sẽ có lợi điểm hơn, thế thợ phòng hơn. Và nó cứ đứng nó order up để nó cộng attack. Ông Chupa lúc nãy không order up để tăng attack mà lại sử dụng 2 turn way grab, chả hiểu. Hai bên vẫn đang rất là nhây. Nhây này không biết khi nào mới thắng. Rotech. Bây giờ đến lượt Chupa lại sử dụng cái combo là substitute cộng Rotech. Giải này khi nào cho chơi Paradox á? Cho rồi nhé bạn nhé. Hiện tại là được chơi Paradox rồi đấy. Hai bên cùng Rotech. Nè, đáng ra lúc nãy mình phải pha thêm cốc cà phê mới phải ngon không? Vừa xem vừa uống. Chứ xem này buồn ngủ quá à. Anh em ạ, buồn ngủ thật sự. Đúng không các bạn, nghe hợp lý không ạ? Pha cốc cà phê ngồi vừa xem vừa thưởng thức thôi chứ còn. Bây giờ khéo tôi ra tôi pha thêm gói mì nữa anh em ạ. Pha gói mì xong quay lại sao vẫn có hai con vẫn còn đánh nhau như thế này. Thật sự huyền thoại khi nào mới chơi tôi chả biết nữa. Đến 31 tháng 3 sẽ là ngày cuối cùng của series 2. Lúc sang series 3 thì không biết cho đánh huyền thoại chưa. Đợi huyền thoại chắc còn lâu. Giới hạn thời gian là bao nhiêu ấy? Hình như 30 phút. Hai con ngang nhau, ngang chiêu thức, ngang HP. Tất cả mọi thứ đều ngang. Ôi. Dạy substitute. Bên kia cũng substitute. Đủ. Hòa rồi, game 1 hòa rồi. Không có gì để dứt điểm đối thủ được. Giờ làm gì nó cũng không quan trọng rồi, đánh kiểu gì chả được. Đồ tách mẹ hồi HP. Bên kia mất 1 á, bên nào mất 1 đấy? À bên kia mất con màu sút rồi nhỉ? Vậy Chupa đang có lợi thế đấy các bạn ạ. Chupa đang hơn một mon. Cứ đánh như thế này là Chupa sẽ win. Wave Crash is going to give them some recoil damage, so you're honestly going to be taking more damage at that point, and then having to heal that up with that leftovers. So if you can continue to hit these order ups, maybe get a critical hit. If you're Chupa and you know you're faster. Giờ chắc là mấy cái bình luận viên cũng đang cạn lời lắm luôn đấy. Hài hước thật sự. Lại Rotech. Rotech chúng đi tốt khỏi đánh. Đấy bên kia cũng Rotech luôn. Hài thật sự. Có khi nào, có khi nó hết thời gian thôi. Hai con này ngang nhau rồi. Tua mẹ. Cái này mà tua các bạn nhé. Nó cứ vậy thôi mà. Hai bên ngang nhau. Không thể giết được ấy. Đấy các bạn thấy không ạ? Có giết được nhau đâu. Cứ 10 bạn sushi rồi rút tin tốt Rotech. Đây hình như ai thắng này này.
you know, it's not please excuse my dear Aunt Sally. It doesn't flow off the tongue nearly as well. So either way for these order of operation for these trainers. Đây là hết thời gian luôn, đánh hết thời gian luôn. Cuối cùng Chupa Cross thắng ạ. Tại sao ông Chupa Cross thắng? Tại vì là ổng có hơn một mòn các bạn ạ. Lão bên kia bị mất mấy con màu sút. Hai bên hài hước thật sự. Ok, chúng ta nhanh sang game đấu thứ hai xem còn nhây nữa không này. Tuần thứ hai thì đã có Power Chupa thì lick Power Mod và Tatsugiri. Bên của Busan T thì lick Flutterman và Volcarona. Tera này, một bên Tera rồi. Tera còn Flutterman. Tera hệ tiên luôn nhá. Icy Win. Bây giờ con Tatsugiri có Icy Win đúng không? Icy Win cộng với lại chiêu double sốc nữa là ngon. Ray Powder. Đây Icy Win này này. Đủ sức ăn shot không? Chiêu double sốc nó rất là mạnh nhé, power tận 120 ấy. Cộng với tên đa điện. Chết không? Ok one shot. Đó, đam mạnh lắm. Darling, thôi, có đứa chết. Rồi. Một đứa chết, một đứa còn 3 HP. Đèo life force nữa chứ. Sức mạnh gần như tuyệt đối. Nhưng mà bên của Chupa thì mất con Tatsugiri rồi, nên sẽ không còn cái combo Tatsugiri cộng Donozo nữa. Ok, Tatsugiri này. Hồi sinh không? Hay là double sốc? Double sốc thì chắc là sẽ on shot được bất kỳ con nào ấy. Nhưng mà hiện tại thì con Tatsugiri bên kia khéo nó đeo choi, nó sẽ lấy lại lợi thế về tốc độ. Nhưng mà Talon Flame có theo win này. Gale Wing cộng theo win. Ok, Gale Wing này. Có đứa chết. Có đứa chết. Có đứa chết. Tôi nói là có đứa chết mà. Giờ đây chắc là Darling à. Ô, Shadow Ball. Tại sao lại Shadow Ball ta? Tại sao nhờ? Tại không sao không giết con nè. Bao mod đi. Rồi bây giờ ai cứu? Con bao mod kiểu nó độc bộ thiên hạ quá nhở. Con bao mod giờ nó độc bộ thiên hạ rồi. Hoặc là nó chết thì bọn kia vẫn còn rất là nhiều. Bên kia bây giờ chỉ có thể rotate để có thể ao nhây thôi. Anh em ạ, rotate để ao nhây thôi. Đây này, phải rotate để ao nhây. Không ao nhây được là thua. Nhưng mà chết. Một hit. Thua chưa? Talon chết. Nó lại còn hồi sinh nữa. Thôi. Đẳng cấp quá chênh lệch rồi. Hồi sinh Tatsugiri. Xong chưa? 3-1 không trộn que à? Double sốc chứ còn gì nữa. Mời bạn sushi. Chiến thắng 2-1 dành cho Chupa Cross. Còn gì nhỉ? Còn bầu mod ghê quá. Công nhận ghê. Ok, chúng ta sẽ sang với trận đấu thứ hai đi. Trận đấu thứ hai giữa Brendan, Zeng và Aston Scott anh em ạ. Một bên thì sử dụng team gì đây? Team Tào Lao. Còn một bên thì sử dụng team Tatsugiri Donozo. Và một đống Paradox. Ghê đấy anh em ạ. Rồi, chúng ta sẽ sang với
Game đấu đầu tiên của trận đấu tiếp theo. Bên của Brendan Zeng thì lick soi Bắc Phong cộng Sivion. Còn bên của Aton thì lick Golden Gold cộng với lại là con Iron Hand. Akanai về này cho ai ra. Gắt cho đòn. Đi tách. Make it rain. Oh, con kia làm gì? Còn Iron Hand định làm gì? Vol Sweet. Vol Sweet. Rồi tách làm gì? Đánh luôn. Đánh luôn, sợ đạch gì? Thời đại này mà phải sợ ạ. Gắt cho đòn mà phải sợ. Gắt cho đòn là mang áo nhá. Mang áo anh em ạ. Áo choàng bóng tối. Intimidate này. Make it rain. Still going to be running with it, but that damage is definitely not doing nearly as much as it would like, and this Volt Switch definitely not doing much either considering the -2 attack, but at least swapping out will have a chance to reset that. Đối với như ông Brendan thì tôi đã tê ra nước lên rồi tôi đánh luôn rồi. Sợ cái gì không biết. Đấy. Đánh cứ sợ. Làm gì tiếp? Giờ tự nhiên để cho cái con Golden Gold nó hai turn mấy rain. Hài. Chả làm được gì. Cứ đổi đi đổi lại. Hài. Ông này đánh không quyết đoán, không tự tin vào Pokemon của mình. Cứ đổi đi đổi lại. Đó, nó mấy lên 2 turn xong bây giờ nó về nó hồi chỉ số. Chả làm gì nó. Rồi shiny luôn. Con này là con cá hồng anh em ạ. Cá hồng thì cộng gì? Cộng defense à? Order up sẽ cộng defense. Lại rotate. Lão này đánh kiểu đéo gì. Substitute rồi. Xong nó substitute. Goofy đánh chưa? Chưa nhá. Goofy chưa đánh. Tí nữa chắc mới đánh. Mời bạn Soshi. Tera thép à? Hay Tera rồng? Tera thép thật. Ok. Mời bạn Sushi nào. Ok, Earthquake. Không đau lắm nhở? Gắt cho bò đồn khá là trâu. Cộng với lại là con nấm này nó hết cỏ. Không biết là cái đạn hạt liên thanh này có phá nổi substitute không? Chắc không đâu nhỉ. Gãi đang gãi. Hệ cỏ đánh với hệ thép mà. Không phá nổi substitute. Earthquake này nữa, bồi thêm Earthquake đủ không? Ok, substitute bị phá này. Yeah, so that was a turn that was dedicated to breaking it, but the two Pokemon having enough power, you're covering for either option of the terrestrialization or not. Now you're free to be able to go off as well Intimidate. as in this Arcanine to actually properly intimidate it, since it's not going to be hidden behind this substitute anymore. So just ways to make sure that this Dondozo is as impactful as little as you can. Cho intimidate ra đi. Be running away with games that we have been able to see over the competition. Yeah, so Arcanine's going to get an Intimidate drop here, and if Ashton is going to go for the Earthquake, maybe Arcanine is able to get a critical survival with that attack. Chết không? Ok, Arcanine đã bị on-shot. Tuy không có stop move nhưng mà vẫn bị on-shot. Thôi toang rồi, bên của Brendan này còn con tiên kia nữa, khó quá. Hơi khó để đánh. Throwing in a Earth Power too to make sure the substitute doesn't get out of hand is so nice. The substitute will go back out. It'll be a crunch. Run này chắc không đủ phá đâu. Recover. Tới này ông Brendan đánh được, recover được.
Yeah, and it's on a timer as well. So one of the Ớt things quake that tiếp Brendan's này. going for here is just to be able to survive through the Dondozo's earthquakes. Has been doing a great job of keeping those in check and the amount of damage that it's doing, but also you're really trying Đủ to đam phá substitute chưa? Ok, đã đủ đam. in order to make sure that this Dondozo can survive. Ăn ớt power nữa, đầu rồi, chết luôn. Rồi, một ớt power chết. Con này có vẻ đối thủ của nó cũng không cao lắm. Ăn có ớt power chết đấy. Lần vừa rồi đấy nó cũng phải tầm 40 phát HP đấy anh em ạ. Không ít đâu. Rồi, Golden Go. Lưỡi bom không? Draco. In Ashton's favor, you do have the Tatsugiri that's still out on the Draco field. luôn, chứ còn gì nữa. So it could go for a very fast ice. À, con này có Ray Powder nhỉ? Really trying to get a quick knockout here, then you could go Ray for the Powder Draco hơi Meteor, khó đấy. the Terra Blast as other offensive options, and then bringing the Golden Go back in with the choice specs, it can end up going for something else. Vì Draco nó sẽ được tung ra trước. Being effective when you look at the Đây này, sẽ được tung ra trước. But it's just the Draco Meteor here for a nice knockout. Đấy là cái thứ mà tôi mới nói là tại sao khó đấy các bạn. Shadow Ball hợp lý. Gần chết. 2 HP ạ. Critical survival there for the Gastrodon, but it does feel like it's on borrowed time a little bit. The Sylveon is going to come in and put some pressure onto that Tatsugiri, and also knowing that the Golden Go has locked into the Shadow Ball, Brendan has a lot of information to play around with. If Ashton decides to not go for a bên này còn Terra nhỉ? Sylveon Terra nước. Đây, Terra nước có Terra Blast kìa. Không Terra chết. Không Terra thì con kia nó make ít range cho chết. Get a pivot. And having both Pokemon on Ashton's side locked into respective moves, thanks to the different items with this choice specs, with this choice spark, give you so much information because now you know how every turn is going. Shadow Ball nhưng mà đã bị out nhây cả Shadow Ball. Oh! Now Sylveon with the hyper voice, plenty to be taken out. Con Golden Go này hình như là đeo choi rồi, bị khóa chiêu rồi. Bị khóa chiêu thì hơi ấy nha, hơi toang nha. This Iron Hands is going to be very ineffective. It has access to Wild Charge and Volt Switch, which are not going to do damage to this Gastrodon, and that's also why Brendan has been very careful using a Terrestrialization here on the Sylveon because it is that hơi toang đấy, không đùa. Trong cái kho nó lại ló cái ngu rồi. Chết. Oh. Nhưng mà 2 đánh 1. Golden Go vẫn ăn được đấy. Để là nước lên thôi. Hay là còn giữ bài. Giữ bài à? Này thì giữ. Không chết luôn. Vậy là chứng tỏ là con Iron Hand là đeo AV. Châu dã man còn ngàn luôn. 1-0 cho Aton. Code. Cơ bản là ngay từ đầu anh em có thể thấy là đánh con lão Brendan này, lão đánh hơi ngùng. Không gian tấn công cứ đổi Pokemon đi với Protect không để thế chủ động vào tay của ông kia hết. Mấy tên đầu tiên không làm gì. Còn Golden Go ra ngoài, thậm chí là ra ngoài nó đánh 2 turn. Mấy lên xong nó về thay đổi. Nó về nghỉ. Xong lại là đánh tiếp. Rồi, chúng ta đến với game thứ 2 này. Brendan lại lick như Sylveon và Arcanine tiếp, vẫn là con Sylveon. Không sợ à? Còn bên kia vẫn lick Golden Go và Iron Hand y hệt như cái game 1. Ý hệt game 1. Và lần này Brendan đã quyết định là đổi lối chơi rồi. Anh ấy quyết định là phang luôn. Dồn đam vào vị trí Arcanine. Arcanine vừa bị Fling vừa bị Shadow Ball. Nhưng mà bây giờ khó đấy này. Bây giờ bên của Aton có thể on shot anh em ạ.
Có thể on shot cả hai con của Brendan. Giờ tên ra nước rồi, còn Iron Hand tốc độ của nó cao hơn, nó quay chạc cho một phát. Thì còn gì là người. Lại rút Golden Goal về. Rút Golden Goal về sợ Flare. Will Whip này. Will Whip hợp lý. Into the Iron Hands, making sure that later on and even just right now, it's not going to be able to do quite as much as it needs. The Volt Switch making an appearance once again, but into the Sylveon is going to be a wasted turn and not hợp lý. Either. Yeah, Iron Hands is now a little bit more kept in check here with the Will-O-Wisp, so it might not be nearly as much of a problem heading into the... Giờ mời bạn Sushi. Mời bạn Sushi hay là đổi? Có cho còn Tatsugiri hay không? Hiện tại con Iron Hand nó bị bờn mất rồi nên nó sẽ không đủ sức on shot con Sylveon đâu. Tôi vừa rồi có lẽ là Aston nghĩ rằng là con nghĩ rằng là con soi Bắc Phong nó sẽ có tốc độ cao hơn con Golden Goal. Đó là lý do tại sao mà ông lại đổi anh em ạ. Ông lại đổi về. Không tự tin vào sức mạnh của Pokemon của mình. Đây, làm gì đây? Mời bạn Sushi à? Không, Earthquake. Không đau lắm nhở? Tại vì chưa được tăng cái bậc nào cả nên không đau lắm. Hypervoid cũng gãi luôn. Spore đi, Spore đại. Chơi này không Spore người ta quay thưởng. Intimidate làm gì? Hợp lý không các bạn? Thế Spore đại sợ gì không biết. Rồi. Còn soi Bắc Phong lại được đổi ra ngoài. Arcanine chết luôn. Tại vì con nấm nó hệ cỏ nó kháng được hệ đất đấy các bạn. Nên nó rất là khỏe. Gắn cho đồn ra ngoài này. Tôi không hiểu tại sao cái ông Aston ông ấy thích sử dụng Earthquake như vậy. Toàn Earthquake không anh em ạ. Earthquake làm gì? Order up 1-2 turn gì đấy, lấy cái gì nữa nào? Earthquake này thì Earthquake này. Mày quake đi. Đánh đúng 5 hit luôn. Earth Power chết luôn. Choi bên đó gì mà mẹ toàn đeo choi vậy. Con cá này nó đeo choi nó chả ra cái gì cả anh em ạ. Thật. Đeo choi nó không ra cái thể thống công rãnh nhỉ. Tự nhiên bị mất con ấy rồi. Mất con Donozo rồi. Một mình Tatsugiri làm gì? Tatsugiri bây giờ vẫn còn một Draco. Một bên Terra này. Con nào Terra đây? Định on shot cả hai à? Terra thép. Yeah, this is a great way to ensure that you've got double stab here onto a Make It Rain, and maybe it makes you a bit more vulnerable, but you were already vulnerable there to the Gastrodon. Icy win. An Icy win. It'll just be that little bit of chip damage all around. Mid Sylveon. Được. No drop, no little bit of damage. The Sylveon now will be taking the Make It Rain. This is a lot of damage coming on, even if it's. Nhưng mà một Make It Rain vẫn tiễn đủ sức tiễn con Sylveon lên bảng. Bây giờ Brendan chỉ còn 2 mon thôi. Ăn Make It Rain với Draco nữa thì đâu, bây giờ bên kia đang bị khóa Icy Win rồi. Liệu con nấm này có chịu nổi một Make It Rain khi đã Terra thép hay không? Golden Goal hiện tại đang bị trừ một bậc SP attack.
Tatsugiri thì bị khóa IC win. Neither of them necessarily appreciates that hit anyways. Đây. That's a decent amount of chip after you've taken all effects, that it is just an icy win. And Đủ đam không? chip that could really make this difference with that naked rain. Of course, every turn it just Ok, does đủ đam. a little bit less damage. Thua rồi. Picking up the KO on the brute bonnet and the gas. 3 đánh 1 không trột thì cũng què à. Đánh kiểu gì? No, it can go for recover here, so it will Recover. be able to restore some of the HP that it's lost over the game. And as Golden Go is losing those special attack boosts, you're kind of looking at putting Ashton in a position to have 3 đánh 1 không trột cũng què à các bạn ạ. Iron Hands back in. Iron Hand này. Still locked into that icy wind, and Gastrodon's going to be able to hang on here and maybe even go for another recover. And Iron Hands is already burned. Yeah, and going for the muddy water here. Yeah, you're not. Không có đam đánh ai luôn. Ôi đảm độ chính xác ạ. May mắn vậy. So yeah, the Iron Hand's already not doing the most damage because of the fact that it's burnt, but now all you have to May mắn vậy sao? damage from the icy wind, and maybe the Iron Hands doesn't hit. Yeah, like that poor Iron Hands. It already has some Không trouble, fake cao luôn. but now it's even more trouble. Cờ lâu. Combat will connect. Gastrodon's hang on. Không fake cao. The burn, the power of the Đáng ra đến fake cao tờn. Gastrodon, of course, Gastrodon players know this also well, making sure that whenever things get a little serious for you, that you are going to be going Okay. for that recover. And Iron Hands, I mean, this burn is just taking care of it by itself. It's slowly getting chips down. You can keep going for these recovers and get yourself set. IC win và cửa lâu combat tiếp. Dồn đam. Không, không IC win. Không IC win nữa mà đổi mon ạ. Brendan, a very valuable turn to be able to get the recover up and bar a critical hit here. So another recover here is going to feel really good. It's getting to the point though, especially with the fact that there is that steal. Bên của Brendan vì vẫn đang spam recover. Nhưng mà hiện tại thì con Tatsugiri đã về, Golden Go ra. Còn Golden Go này thì nó bây giờ chắc chắn Shadow Ball thôi. Shadow Ball cầu giảm SP đép của đối thủ. Iron Hand về này. And so you want to be able to knock out the Golden Go here. Tatsugiri does get switched in favor of the Iron Hands, and if you Shadow Ball onto the Shadow Ball, then you could get the knockout Đau. here, and he does hang on. Đủ đam không? Không đủ đam, thôi thua. Thôi thua. Hai con bên kia giờ tốc cao hơn. Draco dội thiên thạch cho vỡ đầu. 2-0 cho vị trí của Aston Scott. Một chiến thắng áp đảo. Đây đúng là một áp đảo luôn đấy các bạn ạ. 3-1. Rồi chúng ta sẽ đến với lại game đấu tiếp theo nhé các bạn nhá. Emilio Forber này. Lão này hôm qua cũng đánh này. Goofy Glick đây các bạn. Đây idol Goofy Glick của các bạn đây. Để xem họ sử dụng team như nào nào. Emilio Forbes thì sử dụng team Gritter, Zaza và con Iron Bundle, Flutterman, King Gambit và con Mona cái gì đấy. Goofy Glick thì vẫn sử dụng team hôm qua. Cá. Ok, cá. Team bẩn đấy anh em ơi. Team bẩn ngay hôm qua. Team bẩn ngay hôm qua chơi team gì nhỉ? Spirit Song, Spore và Shadow Tang. Ok. Đánh cá không thèm biến hình. Để xem hôm nay là ông Emilio sẽ phá cái combo này bằng cách nào. Cream Tail kích hoạt này, tăng speed. Và là con Cream Tail này là max speed rồi. Tôi đồ là nó sẽ max speed và max SP. Quên, max speed và max HP. Khó đúng không? Còn cá này, cá không thèm biến hình. Anh em ơi, đánh cá không thèm biến hình. Tera bay à? Tại sao phải Tera bay? Sợ đạch gì mà Tera bay? Đúng không? Các bạn sợ đạch gì phải Tera bay? Đồ tách này. Vẫn không cho cá về ạ. Cá định thích thể hiện gì đây?
from the Paladin. This is going to be targeting into the Fluttermane, so Blast, nothing this time around. The play Lấy drop. also going to be essentially a Đã bị ảo nhầy. Định dồn đam anh em ạ, đã bị bắt bài. Quá hay cho Emilio Forbes. Một pha quá hay anh em ạ. Goofy Glick thì định dồn đam giết con Fluttermane ấy, hai con đều đánh. Nhưng mà rất là tiếc đã bị bắt bài. Hay. Đánh luôn đi, sợ đánh gì. Mình mạnh hơn mình cho về à? Iron Bundle ra này. Quắc ride được kích hoạt tăng gì? Tăng speed luôn. Dắt vân. Không đau. Láo, không đủ đam. Quite well, but it takes it well enough. Now Screamtail able to survive, can go for a play rough, though not doing the most damage into that Iron Bundle swap. No, I think that was a really safe swap there by Emilio, and also the Iron Bundle being in play does get access to Hydro Pump, Freeze Dry, Azure, Iron Head, there from Emilio. Super Bun và Terra Blast. Deal with the speed to also help this King Gambit survive a little bit better and help dish out more damage. Yeah, would you call Iron Bundle is like... Thực ra cái tân vừa rồi ông Emilio ổng dùng cái con Fluttermane ấy thì ổng có thể dồn chết được một con rồi. Nhưng mà ổng không dồn anh em ạ. Không biết là đeo đồ gì mà sợ. Ok, đồ tách này. At this point, a swap taking that Screamtail away, but bringing the Gothitelle in. This will make it so things are trapped out on the field and are going to be stuck in the respective slots. The Icy Wind that is just going to be doing just a little bit, but I mean, Gothitelle not one known for its speed, anyways. No, I think it's really going to be more here in this game where the locks down both of these Pokemon, but also you have access to Heal Pulse here. It's not a move that we ended up seeing too much of. Cộng với lại là offensive threats on Wolf's team alive just a little bit longer. Azure. Balafin bây giờ bắt buộc phải về rồi. Không về không được. Or the King Gambit, it's not known for its offensive pressure, but Screamtail coming back out here, at least Palafin might be able to go from 0 to hero. Yeah, getting that swap, it's nice because you get a chance to repivot and then that extra little... Rồi, fake cao đúng này, hay. Fake out into the King Gambit and the Iron Bundle having gone for a protect means no pressure at all coming. Thật luôn đấy, pha vừa rồi fake cao hay. Ông Emilio turn đầu tiên đánh hay thế mà trong mấy turn tiếp theo tôi thấy đánh kiểu gì ấy. Có vẻ đang hãi à. Hãi hùng cái gì, sợ cái gì không biết. Đánh không quyết đoán. It's going to be tough from here on out. You got to get the targeting right for these next few turns. Icy Win. Icy Win cộng với lại Azure. Suy nghĩ gì không biết. Ủa? Đấy. Không Icy Win các bạn ạ, lại free ride, lại bị bắt bài rồi. Ông này rõ ràng là đánh rất hay rồi nha các bạn nhé. Thật luôn. Đang đánh mẹ turn đầu tiên, đánh rất hay, từ turn thứ 2 trở đi phát. Không biết kiểu gì ai nhập rồi. Suy nghĩ rất là trái ngược, đánh kiểu gì ấy. Tỷ lệ thua là có rồi. Nếu con Balafin ra phập hết. Quảng. Không Icy Win, pha vừa rồi Icy Win là giết được con Grim Tail rồi. Sợ, lúc nãy cũng vậy, ở cái turn thứ 2 đấy. Darling Gleam là xong rồi đúng không? Darling Gleam là giết được một con rồi. Mà cứ sợ cái gì ấy. If you can't take care of the Gothitelle, you can't swap. So you are in such a precarious situation. The Screamtail is going to be taking the lead. Để nhập vào đâu? Tôi đâu ngu như này. Bệnh tôi mà tư duy đỉnh cao, tố chất lãnh đạo mà nhiều phẩm chất quý giá khác, làm sao có thể chơi ngu như này được. Bây giờ với Icy Wind tác dụng gì? Đủ. Giờ với Icy Wind các bồ ạ, tác dụng gì nữa? Lag quá, lag thì F5 bạn. Rồi, Iron Bundle chết rồi.
Parasong because it's going to perish right now. Xong. Yeah, that's for sure. I mean, Game đấu hình như có kết quả rồi. Cần Flutter main này. Flutter main gặp nấm. But now Fluttermane's going to be able to come back in, and after all of the icy winds that have come through, you know, got the Telmungus, maybe not the speediest Pokemon here, but Fluttermane will not have a problem being able to. Thật là hài hước các bạn ạ. Rõ ràng tuần đầu tiên đánh hay, tuần thứ hai lợi thế mẹ Darling Gleam đây này đấy. Đơn thứ hai Darling Gleam là mẹ toác luôn con người Grim Tail rồi. Đấy, đã bộ đồ tách, đợi cho cái con ai con King Gambit cho chết đi. Going to be coming out. The Dazzling Gleam is going to be doing absolutely nothing. Neither will the King Gambit. And then next turn, does King Gambit still... Còn nấm mà sợ cái quái gì. À quên, còn Palafin mà. Tí nữa Ray Powder, Palafin cứ vậy đấm. Cứ mỗi thằng một đấm. King Gambit một turn. Để ra Blast. Đây, con Grim Tail nó còn có tí HP từ nãy giờ sống luôn đấy. Chả ai đánh nó. Đây nè. Thả vậy đi. Đó. Sao cái tân thứ hai không đánh như vậy đi, cho chết đi. Cứ phải giải ra dòng veo cái này nọ chài. Tính toán phải gọi là xuất kỳ nhập hóa. Cuối cùng cứ để nó sống. Hài. Rồi, King Gambit chết. Giờ chúng ta sẽ vào thế 2 đánh 2. Grimona. Rồi. Con Grimona này trời cứu. Hai bên đều full HP anh em ạ. Chào chết ra cái Pidisong ấy. Pidisong của nó hết 3 turn rồi. Hết 3 turn tự động mà lao lên chết thôi. What's cool about seeing Glimora so late is that there's not going to be any risk about this toxic tree because what are you swapping at this point? You're down to your last 2 Pokemon, so definitely one of those cool things about Ray Powder. Not going to be useful whatsoever. Mamungus to start things off. Cú đấm phản lực. Một đấm. Quá mạnh. Toxic Derit cái gì? Giờ Shadowball mới đời nào dưới đây còn đấm. Đấy. Đời nào giết được nó, thôi xong. Mất HP rồi, bây giờ nó Z phân cho phát. Nó Z phân cho phát vỡ mồm chứ còn gì nữa. Đánh vậy thua gì còn gì nữa các bạn. Turn đầu tiên đánh hay ao nhây được mẹ. Thể lợi thế ở cái turn đầu tiên mạnh vãi cả đái ra. Quá nhiều lợi thế ở turn đầu tiên. Vậy mà từ turn thứ hai, rõ ràng con Fluttermane là một con cực kỳ mạnh nhé anh em nhé. Đeo cả Life Force. Tại sao không Darling Gleam? Darling Gleam là chết rồi, con Grim Tail rồi. Vậy mà không đánh. Hài. Vậy thua đúng. Nhanh sang game đấu thứ hai nào. Pidisong tác dụng gì vậy á? Thì nó làm cho bọn Pokemon ở trên sân đấy dính hiệu ứng thì hết 3 turn tự lăn đùng ra chết. Emilio đã lick những cặp mà Fluttermane và con Glimona. Còn bên Goofy thì lick Palafin và con đuôi gầm thép. Để xem là họ sẽ định làm gì nào. Anh em nên nhớ là con Glimona này, Mora này thì đang đeo choi nhá. Chắc sợ phải đổi mon về thôi, không là con Palafin nó đập cho chết. Nó lại cú đấm phản lực cho mấy hit. Đây này, đấy, sợ phải chạy ngay. Iron Bundle. Cái khoản Walk Ride và được cộng Speed. Đồ tách này. Double đồ tách luôn. Câu chiêu à? Ok Darling. Darling thì turn sau chắc là đổi nấm ra. Goofy Glick sẽ đổi nấm ra. Nhưng mà bên dưới hiện tại ông con Iron Bundle này nó mạnh lắm. Freezer Ride thôi chứ còn gì nữa. Freezer Ride. Cứ Freezer Ride là thắng. Giờ đổi con nào ra vị trí con Palafin chả chết. Đúng không? Con nào đổi ra chả chết. Sợ cái đạch gì. Mình mạnh mà. Này, đổi chắc đổi nấm. À, Gothicele à? Cũng được.
Cũng đau. Không đau lắm. Không đau lắm thì chứng tỏ con này cũng mạnh. Rồi, lại ăn Spirit Song. Chiến thuật của Goofy Glick ghê quá các bạn ạ. Ông sẽ cố gắng hy sinh 2-2, cố gắng hy sinh 2 con này. Sau đó sẽ vào thế là con Grimona cộng với con Flutterman đánh với lại con nấm cộng với lại là con cá. Và thế là thua. Và cái sai của ông Emilio là ở cái game đấu đầu tiên đã biết combo đấy rồi, nhưng vẫn mang con Grimona. Đấy là một cái sai lầm quá là chí mạng. Bây giờ chuẩn bị 4 con này cùng chết. 2 turn. Đấy, bên kia double rotate thôi còn gì nữa. Bên kia sẽ double rotate. Bây giờ bị Shadow Tang rồi, không đổi được mon nhé các bạn nhá. 2 đánh 2 thì bên này, bên Emilio không có cửa. No door. Thì con Grimona làm được cái gì đâu, ra vắt chết. Đấy, double rotate là xong. Giờ đợi chuẩn bị cùng nhau ôm nhau chết. Một turn. Chết 4 nhưng không phải chết 2. 4 con cùng chết. Xong rồi. Combo ghê quá. Không phá được lão Emilio này, dính một đòn rồi mà. Turn thứ 2 dính tiếp, vẫn không phá, không nghĩ ra được cái chiến thuật. Vẫn mang cày cối, mang con Grim Mora. Không biết là mang con đấy để làm gì. Giờ đánh cái gì nữa, đánh để là tác dụng gì. Ôm nhau xuống địa ngục hết đi. À không ôm nhau à. Lại còn đổi ôm ông gất ra. 2 đô rồi. Heal Pulse. Một đứa. Yep, those are going to be 2 heavy knockouts here for Emilio, bringing him down to 2 đứa. Pokemon in that Glamora and that Fluttermane. Vậy là ông Goofy Glick lại muốn chơi 3 đánh 2 các bạn ạ. 3 đứa. Ok. Muốn chơi kiểu 3 đánh 2. Ủa, tại sao lại mang cặp này? Ô, đang thắng mà. What the heck? Thôi, đang mẹ mang con cá là thắng rồi. Sao lại vậy nhỉ? Định làm gì? Định thể hiện cái gì? Thích nhây à? Lại thích nhây thật đấy anh em ạ. Đây, con này cơ bản là nó có hệ đồng. Nó có thể giết được 2 con kia. Đây, có hệ đồng. Slot bomb này. Slot bomb đi. Double, ok. Earth Power, ok, đã bị khóa. Chiều Earth Power hình như là không có Stab Move đúng không? Con này là hệ đá, hệ độc mà, không có Stab Move thì chơi ngu rồi. Chơi ngu rồi. Goofy Glick cũng chơi ngu luôn. Thắng không muốn thắng lại muốn nhây. Giờ thua tôi mới buồn cười này. Rõ ràng tròn cá là thắng rồi đúng không? Rồi, đi Sabo luôn, bị khóa. Khóa Earth Power. That is so tough. All it has the ability to do here is struggle, which is going to make it so much hay quá rồi. Knock out as Palafin now takes the field instead of that scream tail. Giờ mới cho cá, giờ bị cá mà chết rồi buồn cười. À, vẫn còn Ray Powder mà. Vẫn còn Ray Powder thì vẫn còn cơ hội sống. Chết không? Ok, chết ở vòng gớt. Trêu đùa đối thủ thật sự. Trêu đùa đối thủ thật sự các bạn ạ. Giờ cá ra với dọn bàn này này thì nó cũng chả có cái gì cả, mất thêm thời gian đấy, tưởng thêm có chiến thuật gì mới ấy.
pressure the Screamtail is putting on with that disable at its disposal. You know, it shut down the Glamour. Ủa em nhớ nấm bị to đấy, con nấm nó có cái mental hub nên là nó cũng bị ton. Giờ cứ mỗi đứa một đấm. Đâu tay. It might be the hero from Paladin on Wolf's end, but I think Emilio is the one that needs the hero in this case. But at least being able to go through that one turn, the Fluttermane staying safe behind the Protect, and of course the targeting into that slot, considering that the Glamour is not. Con này không thể sử dụng Earth Power được. Hài hước thật sự. Fluttermane, that is the real deal at this point. That is a threat. That's what needs taken care of, and that Protect is burned. Yeah, it's all up here. Giờ nó cứ ghét quân cho nó ấy. Nó đấm cho thì ai mà sống nổi các bạn. À double này. Ghê vậy, double rotate. Khá là ghê gớm. Và đó là Florentino. Toxic Derrit. Grimona vẫn không thể sử dụng được chiêu thức. Even after play rough, it's not going to be enough. It's no longer disabled at this point, but the thing is that Paladin it still has the priority, so that's the tough part. Yeah, and unfortunately, you could see there it would have been really nice for Định Emilio chip to go bồ à? for the power gem Tự there. nghĩ ra, tự ảo tưởng à? Choice Specs is still going to lock you into that Earth power with the Protect here on the Screamtail. And Protect again. Wolf knows that after chơi gì vậy? Mẹ trêu đùa đối thủ à? Định vậy. Đúng là chỉ có kẻ mạnh anh em ạ. Trêu đùa đối thủ, ông Emilio đã không thể chịu được sự sỉ nhục này anh em ạ. Không thể chịu được cái sự sỉ nhục này nên là đã out. Một sự sỉ nhục. Đúng là chỉ có kẻ mạnh mới xứng đáng được sỉ nhục người khác. Out tự giải thoát bản thân đi. Cố nhây mà rotate làm gì cho nó. Khổ ra. Ok 2-0 cho Goofy Glitch. Cái team này khó chịu thật đấy. Không biết là có ai có thể phá được hay không. Ok, chúng ta sẽ đến đấu sang với game đấu tiếp theo giữa game Evan và Toller Web. Các bạn có thể thấy là bên của team James thì có Ritter các kiểu ấy à. Toiler thì cũng hai bên đều sử dụng con Tiranita nhá. Không biết con Tiranita nó có cái gì mạnh mà người ta lại sử dụng con này ra. Rồi, sang với game đấu đầu tiên của trận đấu tiếp theo. Game Evan thì Lick Sivion và con rồng ú. Bên Toiler thì Lick Fluttermane và Talon. Để xem họ sẽ làm gì nào. Có Dragon Den luôn nhá. Càng đấy, đừng có đờ Den. Mày mà Den, quên, mày mà Terra là mày dính bơn là mày vỡ mõm đấy con ạ. Ok, Terra Flying này. Để ăn Darling Gleam cho đỡ chết đấy các bạn. Ok, Raybird này. Láo. Moonblast. Láo. Ok, dồn cho Sivion chết luôn. Terra Blast, có đứa nào chết không? Chết luôn, on shot luôn. Đổi có vẻ cũng lời phết đấy chứ. Đổi được con Flap rồi. Tại sao Flap không có phong cách sát ta? Không Terra thường á, nhìn chiêu thức như vậy sao Terra thường được? Chiêu thức của nó đang Dragon Den mà. Dragon Den Terra bay hợp lý rồi. Tại sao nhỉ? Không đeo phong cách sát cho con kia nhỉ? Nhưng mà không, gặp phải con Tiranita rồi. Tiranita. Con Tiranita hiện tại hình như là con mạnh nhất trên sàn đúng không? Đúng vậy. Con này mẹ một con hệ siêu linh với một con hệ bay à? Tiranita tự nhiên lại bá chứ các bạn. Dragon Den ấy. Không thì làm gì hay ho đi. Terra Blast dồn đam Talon. Fake cao. Chắc phải fake cao Tiranita rồi. Đúng.
Đấy, fake cao Tyranitar thôi, không Tyranitar nó mạnh quá. Yeah, Tyranitar gets faked out. The Talonflame goes for a Dragon top here, Den not này. wanting a Dragon Dance. The Dragonite also is holding the Lumberry too, so would actually be okay taking a Willow. Pera. That taunt though, as it goes for that flying type Parablast into Plat is not enough to get không the đủ knockdown, đam, but it's so, nhưng so mà close. rất là And tiếc. going into Tyranitar, you do not have Bão enough cát sẽ đưa bạn về nơi vĩnh to hằng. that Sandstorm set up Này by thì the lon Dragonite. với chúng tôi này. Tyranitar did Talonflame dirty there. He flinched and then knocked out his own teammate. That is obviously Con gì nhỉ? his final two Pokemon, the Fluttermane and Con gì nhỉ? Con Dragonite này đấy là nó không mắc attack các bạn ạ. Các bạn có thể thấy là nó không mắc attack. Chính vì thế là nó Tera Blast hơi bị đam bé bé, đúng không? Đam bé bé. Vì nó sử dụng Dragon Den mà mấy con sử dụng Dragon Den thì thường nó không mắc attack đâu. Tera Blast super effective. Ui, Clo Combat. What the heck? What the heck? Cảm ơn bạn Hưng Nguyễn nha. Cảm ơn bồi rất là nhiều. Cái gì vậy? Clo Combat. Gì nhá? Clo Combat mà còn hệ bay. Deal with the Pokemon on your side, but instead it's going to be that Psychic into that Fighting type Great Tusk that's paired with that Ground typing. It's enough for that. Tại sao ạ? I think that going for that Terra would have been really helpful. Tại sao ạ? I guess it can be somewhat unintuitive to turn into a ground type to click a fighting attack. Excuse me. So that might be why Toller decided not to do that. But now with the 2-1 lead, and then he's either weak to Hydro Pump. Đợt vừa rồi nếu mà hit long rớt thì có thể giết được con Gothi không? Gothi thì cũng chỉ còn có tầm hơn nửa cây. Hydro chết. Không đủ. Double. Không đủ. Crit luôn. Con Gothirusele này cũng khá là trâu. Fling. Oh my god. Nhưng mà thua rồi. Thua rồi. Còn ai bên bắn đồ nó vẫn còn trên sân cơ mà. Trừ khi là ai bên bắn đồ đánh mid. Ai bên bắn đồ mà đánh mid thì mày ra ăn. Mid Gothirusele. Psychic và quan hệ đẳng. Được. It's probably going to be fine because the Sandstorm isn't going to last all that much longer. Yeah, the Gothitelle is really not the issue right now. Giờ chỉ cần mà xảy cái Hydro, ok Hydro trúng rồi. Trúng thì chết là đúng rồi. 1-0 cho James Evan. Game này là cơ bản là ông bên kia hình không đeo phong kết sát cho con gì nhỉ? Con ma ấy anh em ạ, không đeo phong kết sát cho con Fluttermane. Nên để Fluttermane chết sớm quá. Một khi Fluttermane chết rồi thì thua là đúng rồi. Rồi, chúng ta sẽ sang với game đấu thứ hai. Ok. Vậy là Fluttermane là đeo để tăng SP attack các bạn ạ. Đeo bút tên là gì tăng SP attack ạ? Hai bên đều có fake cao. Một bên đang tính Tera này. Tera bay à? Tera bay dồn đam luôn. Nhưng mà nếu con ma, còn Fluttermane nó được đánh khéo nó dồn đam chết con này. Ok, fake cao rồi. Fake cao rồi. Fake cao sau nhục vãi nồi. Thề, fake cao sau nhục. Nhục để đâu cho hết. Toàn rồi. Tỷ lệ thua, tỷ lệ vỡ mõm của James. Chick room thôi. Giờ ngoài chick room ra làm gì? Chick room. Chick room không nghe lời. Không nghe lời thì thua. Đây này. Không nghe lời này. Mất Tera, mất Á Thần, mất con chủ lực.
not taken a Pokemon at the cost of your own. Taunt from this Gothitelle. Ton. The opposing Gothitelle is going to lock that Gothitelle into only using Psychic as its other moves fake out, taunt, and trigger. Oh, vậy là hai con Gosirusele là ngang tốc nhau các bạn nhá. Turn trước thì con của Toller là fake cao trước, turn này con của James lại Ton trước. Ok, hai con ngang tốc. Trích room không trích room. Rồi bây giờ con Ritter làm được gì cho đời? Thật, con Ritter bây giờ được làm được cái gì cho đời, làm khỉ gì? Thích thể hiện gì ở đây? Ngoài Rotex. Rồi con Iron Bundle ra để trích room à? À, để IC Win à? Bảo thế hơi khó, bây giờ IC Win được thì mày ra. Ngang tốc mà sao tính được con nào đánh trước? Thì nó là tỷ lệ 50-50. Xem thằng nào may mắn, thằng nào nhân phẩm cao hơn thì thằng đấy được đánh trước thôi. Chứ còn tính cái gì nữa. Láo, crit luôn. Quá hay, đến từ vị trí của Flutterman. Tên vừa rồi ông Toller đoán rất đúng nhá các bạn nhá. Đoán là sẽ như nào và quyết định là dồn đam. Ông đoán biết thừa là sẽ rotate con Gritter mà. Tôi ở ngoài tôi còn nói với các bạn luôn là con Gritter kiểu gì cũng sẽ rotate rồi, thì người ta là tuyển thủ chuyên nghiệp thì kiểu gì người ta chả biết. Thua là gì nữa. Gritter bây giờ vào thế mẹ không còn rotate rồi. Ăn Moonblast sống kiểu gì. Đây. Có quy định số Paradox hay Á Thần trong team không ạ? Không nhá, thích chơi bao nhiêu cũng được, chơi 6 con Á Thần cũng được. Một chiến thắng áp đảo luôn ạ, không mất một con Pokemon nào. Một mình con Flutterman làm hết. Tôi nói sai không? Ở cái game đầu tiên là ông Toller ông sai lầm khi để chết con Flutterman. Vì anh em phải biết là con Flutterman là một con Pokemon vô cùng mạnh. Nó luôn là con chủ lực các bạn ạ. Chính vì thế là để chết nó là một cái điều quá là nuối tiếc. Làm cách nào đó để có thể bảo vệ được nó thì nó sẽ sống càng lâu thì nó càng nguy hiểm thôi. Rồi, trong game này thì ông James Evans đã không tìm được cách để giết chết con Flutterman. Và cái kết là một trận thua. Chúng ta sẽ đến với game đấu quyết định này. Ok, James Evans thì lấy Tyranitar và Sivion. Còn bên của Toller thì lấy Flutterman và Gosirusele. Định làm gì? Anh em nhớ tên một cái game 1 là con Sivion không làm gì tự chết. Hiện tại thì Tyranitar đã bị fake cao. Ăn Moonblast không? Ăn này. Láo. Ăn fake cao. Và ăn các kiểu. Rồi, không chế được con này rồi anh em. Tại vì nó có bão cát đấy các bạn ạ. Nên là nó SPDF của nó khá là trâu. Giờ Flutterman mà không rút về thì Flutterman đi là xin vĩnh biệt cù. Để xem là ông Toller sẽ quyết định như thế nào. Ok, vẫn quyết định là giết. Này thì giết. Hyper Void. Rồi, Flutterman đã chết. Tăng một bậc con Sivion tăng một bậc SP attack này. Ăn một sidekick cũng không đau. Bên kia bây giờ có nào đánh cái Tyranitar không ta? Cũng Tyranitar luôn. Ghê đấy. Tyranitar. Bên này ngoài làm gì ngoài Hyper Void nữa đâu. Hyper Void thôi. Còn lựa chọn nào nữa đâu. Một bên đã quyết định Terra này, bên nào ấy. Terra bay. Tại sao lại Terra bay ta?
Tí nữa ăn rock slide cho đau hơn à. Hyper Void. Con Tyranitar này tốc chậm quá. Tốc của nó chậm hơn cả con Tyranitar bên này, cộng như với con Sivion luôn. Thôi toang rồi. Toang rồi, bên này còn 3 mon. Iron Bundle luôn. Toang. James's Iron Bundle is going to be faster though because it has that Quark Drive ability boosted by that booster energy into its speed. The Iron Bundle on Tolar's Con Iron Bundle của ông James hình như là vừa được cộng speed đúng không? Icy Wind này. Một đứa. Chưa, vẫn chưa một đứa Rock Slide. Ông James Evans tên này đánh hơi nhùng các bạn ạ. Thực sự là game này đánh hơi nhùng cái tên vừa rồi ấy. Tốc cao hơn thì đáng ra nên Icy Wind. Icy Wind để lấy lợi thế. Lại còn Gritters nữa. That James's Iron Bundle could not have its speed lowered from an Icy Wind, and now you have the speed advantage where you can try to go for an Icy Wind and then potential close combat into the opposing Iron Bundle. This is click the super effective button time. Yes. This is what it is, right? Không Icy Wind à? Rồi, không Icy Wind. Đây này à. Rõ ràng tốc cao hơn mà lúc nãy nhùng các bạn ạ. Ok, chiến thắng rồi. Chiến thắng chưa? Hydro. À, Ride. Đủ không? Đủ đam luôn. Wow. Trận chiến giữa hai con Iron Bundle. Nhưng mà con của ông James thì tốc cao hơn. Đúng không? Con James tốc cao hơn. Này. Gần chết. Icy Wind. Hay. Nhưng mà có hay không? Liệu có hay không? Tại vì bây giờ một free ride chưa chắc chết. Chết không? Không chết. Ok. Này thì hay này. Cũng đâu có đau đâu. Tại vì cơ bản là cái chiêu Icy Wind ấy là nó chiêu hệ băng. Nó đánh vào một con hệ băng thì nó cũng không có nhiều đam. Cho dù đánh có 2 turn. Ôi thắng sướng anh em ạ. Ok, chiến thắng dành cho James Evans. Sướng. Hình như là vào bán kết hay sao ấy. Thích nhá. Chúc mừng ông rất là nhiều. Đã có một sự cố gắng. Hải vãi nổi khóc vẽ luôn rồi. Hình như vào bán kết hay sao ấy nên mới sướng như thế này. Ông kia thì đang thất vọng. Tại sao mình lại ngu như thế này. Mình sinh ra trên cái cõi đời này có tác dụng gì nữa. Ok. Một game đấu phải cực kỳ cảm xúc các bạn ạ. Sau đến game đấu tiếp theo các bạn. Vào chung bán kết thật này. Hai ông này luôn. James Evans và Goofy Glick. Hai team này thì tôi cũng nói rồi nên tôi cũng không giải thích nữa. Để xem họ đập nhau như thế nào thôi. Game đấu đầu tiên. Goofy Glick thì lick nấm cộng vậy là còn Flutter main. James Evans thì lick Go Tirusele và Tyranitar. Để xem là họ sẽ làm cái gì đây. Có một phép cao này. Con Go Tirusele này đang có một phép cao. Có thể sẽ phép cao nấm. Em sẽ cổ vũ cho Gu. Em thì ghê rồi. Ok, Rotex. Sợ cái đạch gì mà Rotex. Double Rotex. Anh an toàn quá, hình như mất sát rồi chấm à. Con Flutter main của Goofy hình như là cầm sát đúng không? Đây này. Phá mất sát rồi. Giờ mình bị ăn đam thì cũng rất là dễ vỡ mõm này.
Sai kích. Có đam đâu sai kích. Toàn mẹ đi. Moonblast hay Darling Gleam hay là Shadow Ball. Một trận đấu đang rất căng thẳng các bạn ạ. Hai bên đánh kiểu người ta đang thăm dò nhau thôi, chứ chưa có tấn công ồ ạt. Tên đầu tiên là thăm dò. Từ thứ hai bây giờ mất Protect rồi này. Mới đến lúc phăng phập nhau đây này. Một bên quyết định Terra này. Terra gì? Terra Dark. Thấy chưa? Tôi nói rồi. Đánh thì ton thì không ton. Lại sai kích làm gì? Các bạn thấy tôi nói sai không? Tôi sai sao được. Rồi mid con nào luôn. Mid mong gớt. Đó. Đam thì không có. Lại đi sai kích. Bây giờ sai kích vào một con hệ đẳng. Ton là ngon rồi. Không bị ton, nó thằng nào nói không bị ton. Để vả mồm bây giờ. Giờ ton này sao một ton này nữa. Con kia nó giết mình phát một. Hết. Hết đâu. Vẫn còn Tiranita full HP mà. Con Godzilla này hiện tại đang đứng vào thế ngàn cân treo sợi bún. Thôi cho nó chết đi. Tiếc gì một con Pokemon vô dụng. Tiếc gì một con Pokemon vô dụng. Nói không sai. Cứ tiếc các bạn ạ. Thấy chưa? Rồi. Mất luôn con mạnh nhất team rồi. Một đổi một con mẹ. Rồi bị Flink, nấm Flink cũng được. Mất Iron Bundle rồi. Giờ đánh cái gì nữa đây? Xong rồi. Iron Bundle nhận ra chết oan các bạn ạ. Đổi một con Godzilla còn có tí HP. Đấy một con Iron Bundle. Tốc độ cao nhất team. Hai con Godzilla không biết con nào tốc cao hơn. Hiện tại con Among Us nó vẫn còn rơi vào đờ đúng không? Nên là con Tiranita sẽ không thể dồn đam được con Godzilla được. Hai con đều có fake cao này. Xem fake cao như thế nào. Con nào tốc cao hơn. Con nào được fake cao trước. Ok, fake cao nấm này. Oh, run. Không fake cao định làm gì vậy? Heal Pow. Hồi nấm lại cho Among Us. Cũng được. Among Us có vẻ đam chủ lực à? Giờ con Godzilla ở bên của Evan James này như kiểu là một đứa con ngoài giá thú, không làm được gì, chả có cái tác dụng gì. Grim theo. Screamtail is on the field though at this point, right? Does switch in for the Gothitelle using its photosynthesis with its booster energy is going to boost its speed. This Amoonguss tăng speed nha. Not going to go for something like a rage powder crunch instead into the Screamtail. Giảm defense. Ghê vậy sao? Con này có mental herb đúng không? Mental herb này. Một đứa ngủ. Bé ơi, ngủ ngoan, đêm đã khuya rồi, để những giấc mơ đẹp sẽ luôn bên em. Con Grim theo này là có lay drop này. Giờ nó lay drop cho thì Tiranita cũng vỡ mõm chứ không có đùa. Ton thôi, còn gì ngoài ton. Không ton nó lại support cho mấy phát. Ton tiếp. Quyết định vậy. Ông này đánh sợ rồi.
Nhấn lung tung rồi các bạn ơi. Hoảng rồi. Tâm lý lấy drop đây. Its play rough though is not doing a whole lot of damage onto that Gothitelle. Tyranitar of course taking that turn of sleep this turn. Gothitelle's taunt will actually stick this time onto this Amoonguss. Mental Herb only working that one time in a game. Đã toàn, bỏ lên búp. Láo, super effective vẫn đau, crit luôn. Giờ vào thế 2 đánh. Ủa? Mà Wolfie Glick mang 3 con SP các bộ ơi. 3 con SP. Đủ. 3 con SP và bây giờ mất con Flutterman rồi. Vidisong à? Đúng rồi, có Vidisong, đang định chơi combo Vidisong này mà. Giờ toàn có tác dụng gì á? Nó không cho đối thủ sử dụng các chiêu thức trạng thái. Còn Among Us này nó toàn chiêu trạng thái thế à? Nó có mỗi chiêu bò lên búp thôi. Vidisong, bé ơi ngủ đi, đêm đã khuya rồi. Để những xúc tí tụt để làm cái gì? Sleep. Rồi. Yeah. Có vẻ như là bây giờ mọi thứ đang rất là thú vị. Khó lắm á. Tera này. Hình như là Tera cho con Ritter, ngà lớn. Ngà lớn Tera đất. Rotate, double rotate rồi. Hết 3 turn thì cả lũ cùng nhau ôm nhau chết. Tyranitar dậy nhưng để làm gì? Chả làm gì cả. 2 turn. Trời ơi, thua rồi. Vẫn không phá được combo này anh em ạ. Cái combo ngủ, Vidisong và Shadow Tang ghê quá. Your Gothitelle is at the lowest HP of all the Pokemon in your party at the moment on Wolf's side. Gothitelle goes for the double protect. It does not get it this turn. Headlong hit long run into the Gothitelle or into the Amoonguss, looking like the Gothitelle húc đầu cực mạnh. Lack of double protect is able to get that knockout. Tyranitar is still able to move thanks to it waking up, and the substitute is huge for Great Tusk because you're not dealing with those defense and special defense drops possibly on the next turn. You need to take 2 knockouts very quickly. Ritter mang life force luôn nhá. 1 turn. Rồi, xong. Turn này rotate nữa là hết bài. Đuôi gầm thép cũng đã ra ngoài. Shiny luôn. Hiện tại tôi đang có 2 con Shiny Cream Tail nhé các bạn nhá. Anh em nào mà có Shiny Iron Mod, tôi cần một con Shiny Iron Mod. Nên là bạn nào mà có Shiny Iron Mod mà muốn đổi lấy Shiny Cream Tail thì các bạn có thể liên hệ với tôi để chúng ta cùng trao đổi theo kiểu win-win nhá, nhà cùng vui nhá các bạn nhá. Các bạn có thể thấy là ở trong cái giải chung kết thế giới, cái vòng loại Orlando này đấy, con Cream Tail cũng được người ta sử dụng khá là nhiều đấy. Người ta sử dụng nhiều, chứng tỏ là gì? Chứng tỏ là nó là một con khá là mạnh, khá là hot. Thì chính vì thế là các bạn có thể là cân nhắc có một con Shiny Cream Tail ở trong team, chơi rất là vui. Tôi thì chỉ cần một con Shiny Iron Mod thôi. Ai có thì có thể trao đổi theo kiểu win-win nha các bạn nhá. Ok, chiến thắng trong game đấu đầu tiên dành cho Wolfie Glick. Một game đấu quá nhầy nhụa. Và James Evans đã không thể nghĩ ra đối sách phá được cái combo của Wolfie và bị đặt vào vòng lao lý. Trong cái game đấu thứ hai thì James Evans quyết định là lick 2 á thần. Lick luôn 2 á thần ạ. Còn Wolfie thì lick cá cộng với lại là flop. Cá định có biến hình không? Có biến hình hay không? Không biến hình thì thích thể hiện cái gì?
from Amoonguss, but Wolf just calling like, I'm not even going to bring the Amoonguss as my lead here. Yeah, one thing that's interesting too, right, is you can go for this Terra flying onto that Flutter Mane, and you can get it down to its focus sash, and the sand will break the. Rồi, may sợ rồi anh em ạ, có vẻ hãi rồi nên là về rồi. Bên này cũng suýt con Tyranitar về này. Và cho Gothirusele. Ồ, vậy là Terra cho con này. Terra Blast, bên kia sẽ muôn Blast con này luôn. À, Spirit Song. What the heck? This Dragonite is probably pretty locked in here. You will lose this Flutter Mane at the end of the turn thanks to this Terra Blast though, and the combination with the Sandstorm. What the heck? Long turn one call. Thật rất sad. Anh em ạ, what the heck? Spirit Song luôn. Rồi, bên này mất Terra rồi. Thôi toang, tí nữa con cá nó đấm hết. Cá Terra nước lên, cái loại Tyranitar nó đấm cho phát chết. Không sống được các bạn ạ. Toang, bây giờ chỉ cần cố giết con bay kia là con gì nhỉ? Con bay đấy anh em. Kyril. Chỉ cần giết con rồng béo này. Backkit. Cá ra ngoài này. When it is in its hero form, is one of the strongest attackers in the entire game. You have the opportunity now to fake out with your Gothitelle as it has come in. You can then switch it out. Có enchant speed luôn. Tôi không hiểu tại sao lại đổi con cá ra. Con cá tôi nghĩ là nên đổi cuối cùng thì hay hơn. Có thể là ông này còn con nấm. Còn nấm anh em ạ. Nên là sợ ăn Terra Blast chết toi. Rồi Terra đi, con cá quyết định là Terra luôn rồi. Phải cao rồi. Phải cao luôn này. Mấy tơn nữa? Spirit Song mấy tơn? 2 tơn. Chiều Exchange Speed của con Dragon Knight ấy, đây này là nó ưu tiên cộng 2 nhé anh em nhé. Còn chiều Z thì ưu tiên cộng 1. Gritter và Tyranitar. Thơm ngon bổ dưỡng và đậm đà thịt thăn. Giờ chỉ cần bảo vệ cá là win rồi. Exchange. Đậm đà thịt thăn. Một đứa. Hưu bao rồi. Nó lại hồi đúng một đúng HP. Xong rồi đấy. Zero to hero. Gothirusele ra thôi. Không ra fake cao nó lại đấm cho vỡ mõm giờ. Đoán đúng này. Grim Tail à? Grim Tail nhưng mà Grim Tail mạnh. À quên nó trâu. Grim Tail trâu nên này cũng chẳng bị gì đâu. Ăn Terra Blast cũng như gãi rồi này. Chuẩn bị con đứa chết anh em rồi. Không được nửa cây, trâu quá. Giờ để xem cho nó đánh con cá anh hùng này kiểu gì thua rồi, không thể thắng được. Cá rồi nó đấm hết. Một đứa. Wolf has gotten rid of a huge weapon for James. And that's tough for James, obviously not only because Dragonite is super important to his win condition, however, you also lost your Terra. Rồi hai con này làm cái gì ở đời? Tính thể hiện gì ở đây? Tính thể hiện là thích thể hiện à? Này thì thể hiện này. Cứ mỗi đứa một đấm.
last Pokemon left on the field, but Perish Song, that's going to wrap this game up. That means at this point, Wolf is looking at a very comfortable end game to lead him into the Psychic. finals unless you have some Psychic để làm gì? Psychic does not do Giờ nó enough wake to grab cho Pháp. does end though, but I think Wolf Một chiến should be thắng 2-0 right now. cho Goofy Glick. Team này khó chịu quá. Thật. Team này phải biết chơi anh em ạ. Biết chơi mạnh lắm. Nhưng mà cái lối chơi của nó hơi tà đạo, bẩn tính. Rất là thích hợp cho những bạn bẩn tính chơi team này. Còn những ai là chính nhân quân tử thì tôi tốt nhất là không nên chơi team này các bạn ạ. Team của ông Goofy Glick này, một team bẩn tính thật sự. Đúng là chỉ những thằng nào bẩn tính mới chơi team này được. Sợ quá. 2-0 dành cho Goofy Glick. Đánh vậy để chịu. Đang khoe à, tao thách cũng mày phá được team của tao đấy. Đang kiểu vậy đấy. Mày thua mày sợ chưa? Mày thấy trên đời này có thằng nào bẩn bằng như tao chưa? Chiến thắng mà sợ thật sự. Tiếp theo hình như là Aton Code cộng với lại là Chupa Cross. Ok. Hai team này thì đều là những cái team mà người ta đã chơi hết rồi. Người ta đã chơi sử dụng trong từ hôm qua này rồi. Giờ tôi cũng không phân tích lại nữa. Giờ vào xem họ đập nhau như nào luôn thôi. Ok. Chupa thì lick Golden Go. Và nấm bên của Aton cũng Golden Go. Và con Iron Hand. Vô chung kết có khi bị bắt bài ấy. Team đấy khó phá lắm. Thực sự cái team đấy khó phá cực kỳ luôn đấy các bạn ạ. Tôi hiện tại tôi cũng chẳng nghĩ là cách để phá đâu. Cho ăn quả có ton thì mày ra ăn được. Ton nó anh em, không cho nó các kiểu. Nhưng mà con quạ mà gặp con Flutterman nó Moon Blast cho phát cũng chết. Đây là thép này, bên này chắc cũng tê ra luôn đi. Hai bên cùng tê ra. I mean, it makes like for a really great terastallizing target just to be able to short up some of those weaknesses, especially when you shut off the shadow ball. Moon Blast này. Well. Giảm SP defense. Make it rain. But make it rain in return. That is also a resisted hit from the Golden Go on the other side, but still just dealing so much damage. The brute Suy chết à? being brought down to about a third of its health. Ok, suy chết. Và cơ lâu combat. Một đứa. Tuy quan bên này có vẻ là bị tổn thất khá là nặng vì bị giảm chỉ số rất là nhiều, nhưng mà cũng giết được con nấm rồi. Con nấm cũng là một con Pokemon rất là khó chịu. Sau trận này là trận chung kết đúng không các bạn? Ok, Donozo. The fact there's a couple of different modes that these players could be going for. There's always the, hey, we're not the player. We don't know exactly which ones they want to be bringing. We do have a bên này cũng Donozo. Ủa trời ơi, hai thằng này đánh ngày mai à? Dondozo on the other side, and now ôi! the Tatsugiri Dondozo is on Ash's end as well. Looks like both players have the same idea about how they want to end chúng mày định đánh ngày mai hay là gì? Hai thằng này mà đổi hai con cá ra chúng ta tua nha các bạn nhá. Các bạn nhá, nếu nó đổi hai con cá ra chúng ta tua nhá. Đủ. Má. Dondozo late at this point because it doesn't have the commander boost in the Tatsugiri yet, but it's definitely not late in terms of the bulk and just the capability of taking wave. Cái gì vậy không biết. Hình như đổi cá rồi dân sau đổi thêm Tatsugiri ra nữa. Gì? Yeah, so Iron Hands here, maybe looking for an opportunity to switch. You definitely could go for just the safe switch there, which is what we're going to see come through from Ashton so far. But you do have Volt Switch available thôi. If you wanted to try. Tua. Hai thằng này đánh ngày mai. Chưa thằng nào chết luôn ạ. Ôi. Vẫn cứ mời bạn sushi hoài vậy. Vẫn chưa thằng nào chết. Hình như là có thằng do hết thời gian anh em ơi. Thằng nữa hết thời gian. Hai thằng đánh này ngày mai cũng hết. Ok, hết thời gian này. Nên là ông Aton Code thắng. Đánh này chịu.
Không có gì để xem, hai con cứ vậy mà chiêu thức y hệt nhau các kiểu. Bên này có red. Nhưng nói chung là không thể giết được đối thủ. Nhảy nhụa thật sự. Đánh hết 30 phút. Rồi, chúng ta sẽ sang với game đấu thứ hai. Bên của Aston thì lick Iron Hand và Golden Goal. Bên Chupa thì lick Golden Goal và con bom mod. Có vẻ như là con bom mod thì hiện tại đang rất là mạnh. Nhưng bên này có lợi thế có một phách cao. It does definitely make things lean in Ashen's favor. Even if you only have that one recovery option is just going to be so huge at that point. That's true, especially when you're whittling down the timer. You just go ahead and get down. Iron Hand về này, phách cao nhưng không tận dụng. Mà lại đổi Tatsugiri ra. Bên kia Tera con nào ấy? Tera cho con Golden Goal. These do deal damage. These deal a good chunk of damage, and being able to put that offensive pressure right away is so good. Hence why both players are going for it. Ok, bên này cũng quyết định Tera cho Golden Goal luôn. Đúng ý tưởng lớn gặp nhau ạ. Hai ông này như này đánh thế này thì chiến thắng sẽ thuộc về ai? Make it rain. Bào mod vẫn còn sống, nhưng mà còn bào mod này hình như là có focus sát thì phải. Tatsugi đi đeo choi này. So I want to see if Choppa's going to make a switch here. Maybe try to save that palm out for later to get a revival blessing off. Especially too because of the fact that Ashen was favored just with the. Bây giờ bên Chupa Cross mà để mất con bào mod thì thực sự là sẽ khó để đánh. Ok, để chết thật. Crit Golden Goal, nhưng mà Crit không quan trọng đâu. Quan trọng là hiệu ứng giảm tốc thôi. Ok, mấy rain. Đủ đam. Hay. Đủ đam rồi. Thích à? À đúng rồi. Hơn mon anh em ạ. Chiến thắng là có. Trận đấu đã có kết quả. Aton Code có còn 4 mon thì thắng rồi. Trận đấu có kết quả nha. Đánh gì nữa à? Yeah, I'm kind of thinking here too that honestly, just looking at the Dondozo, we talked about unaware not helping you with the attack boosts, right? Well, it's not going to care about the special attack drops either. Ok, game đấu có kết quả. Chúng ta sẽ đến với trận chung kết. Get a little bit better of a position, saving that golden goal for later, so you can also reset the choice specs. Just a reminder that Ashen does have access to Thunderbolt later and side. That's the thing with the Dondozo mirrors. Chúng ta sẽ đến với trận chung kết luôn đi. Thế còn game đấu nó là có kết quả đấy các bạn ạ. Hài hước thật sự. Bên kia FF. Không phải là đánh tiếp, không phải 30 phút mà là FF anh em ạ. Đây. Trận chung kết giữa Aston Code và Goofy Glick. Hai team thì cũng vừa các kiểu rồi. Và bên của Goofy Glick thì vẫn có cái combo là Spirit Song, Spore và Shadow Tang. Aston Code thì đã lick con Golden Goal cộng với lại là Iron Hand. Bên kia thì Palafin và Arcanine. Bên Iron Hand thì có lợi thế một phách cao. Và Golden Goal thì hiện tại hình như là con yếu nhất sàn. Ok, Palafin đổi chay về. Và đổi Among Us ra. Phách cao rồi. Shadow Ball à? Ok, Shadow Ball. Đau đấy. Đúng là lợi thế có khác, lợi thế phách cao có khác. Còn Arcanine nếu mà không có EVS và attack thì chưa chắc có thể ăn sót được còn Golden Goal đâu. Yeah, we already touched upon the terror options on Wolf Ends and how things are pretty deliberate.
Tê ra cỏ à? Bị intimidate rồi mà vẫn tê ra cỏ. Ok, Flare Blitz này. Ồ, onshot thì chứng tỏ là nó là một con có attack. Cờ lâu combat 1 đối 1. Còn kia chắc là support đúng không? Một pha 1 đối 1. Đây, spore này. Roaring Moon và Tatsugiri. Being able to get rid of the threat of the Arcanine is so nice here. And now looking at what to bring in. No Dondozo, but is bringing the individual piece of Tatsugiri. Con Roaring Moon này tí nữa gặp con cá nó đấm cho một phát thì chết. Cờ lô combat. Hiện tại là con cá Tatsugiri này nó đang có Icy Wind và Draco rồi. Has in the back. Is it a Perish Song user? Is it going to be able to actually help pin something down here on Ashton's team? Iron Hand này lúc nãy là bị một intimidate đúng không? Mong gớt về hồi HP này cho ai ra. Cream theo. Này, Shiny này, rất là đẹp. Proto Synthesis được kích hoạt này, cộng Speed này. Ok, Rotek. Draco này. Nhưng mà rất tiếc là đánh vào con Cream theo ạ. White Train. White Train vào con Paraffin nhưng mà đã bị Redict bởi cái Rotek. Hiện tại con Tatsugiri này như cá nằm trên thớt rồi. Dồn đam. Goofy tôi nghĩ là sẽ đổi con nấm ra. And also just deal some damage to this Palafin. Those stab electric type attacks can really hurt. Thấy chưa? Tôi nói đổi con nấm ra mà. Mẹ người ta đấy, người ta gọi là tư duy thách đấu anh em ạ. Mid mong ghét. Thôi thua. Thua. Đồ má lại còn sảy mẹ được Draco Meteo thì chịu. Đánh cái gì? Con Dream theo hình như là con mạnh nhất trên sàn nữa mà. Giờ nó có thể xử Tatsugiri, nó có thể xử cả con Dream theo. À quên, nó có thể xử cả con Roaring Moon. Roaring Moon chả biết Tera gì nữa cơ. Nhưng mà hiện tại đã bị mất Tera ấy rồi. Tera cho con Iron Hand mất rồi. Lao đeo choi. Không nhanh bằng con kia. Tất nhiên rồi, con kia nó ấy mà. Nó kích hoạt ability còn gì. Nó đeo button này là gì? Kích hoạt tăng một bậc speed. Hai con đều được cộng một speed. Nhưng mà speed của con Cream theo tất nhiên là tốc nó cao hơn. Rồi Roaring Moon bây giờ làm được gì cho đời? Roaring Moon vừa rồi cộng gì ấy? Cộng speed, ok. Cộng speed để làm gì? Mày có Iron Head không? Back kick nè. Acrobatic. Không đau. Điều gì chứng tỏ là không acrobatic không đau? Chỉ có một điều đó là con cá này. Con cá này là một con cá mắc attack và mắc HP rồi. Nó trâu vãi nồi. Các bạn ạ. Nó trâu. Rồi bây giờ nó Z thì thằng nào chống? Vì song. Nó trâu vãi nồi à. Waycraft này sống kiểu gì? Sống lên vườn. Lần này là Goofy đánh theo kiểu là phang nhau với đối thủ luôn chứ không chơi chiến thuật ngủ nữa. Một chiến thắng cực kỳ thuyết phục.
from the rest of the Pokemon on the field. But how does Ashen adjust to this? It doesn't feel 1-0 dành cho Goofy Glick. Still points in. Chúng ta sẽ nhanh chóng đến với game đấu thứ 2 luôn nha các bạn nhé. So you can't even hope that your opponent doesn't want to. Rồi, bên phía của Goofy thì Lick cá cộng với lại là soi Bắc Phong. It will be the Dondozo. Bên Aton Code thì Lick Golden Go và Dondozo. Hai con đều bị intimidate. Để xem Aton Code có thể làm được gì để lật ngược tình thế hay không. Anh ấy đang vào cái thế chân tường rồi các bạn ạ. Chỉ cần thua một game nữa thôi là anh ấy cút. I'm intrigued though about how you want to be going about this. We can see the hovers. You really want to make sure you're getting this first turn off right. Rồi cá quên sói đã rotate. Double rotate luôn. Surviving into the next turn. You get the information on where things are targeting, what things want to do, and the Golden Goat will do nothing. But this does leave Dondozo substitute. Hay. Tên này có vẻ như là Aton đang rất là hay rồi. Cực kỳ thuyết phục. Balafin về ai ra? Cream theo ra. Tên này nó chắc là sẽ earthquake đúng không? Dondozo earthquake. Kích hoạt tăng speed này. It's definitely not the paradox that I thought would be making this type of tournament run and one game away from closing up the regional, but it's so good in this position. It really is, and so you're gonna see a switch here from Ashen as well. You have rồi, Tera luôn. Tera gì? Tera nước. Yeah, making sure this is where the defensive Tera các bạn ạ, Tera nước ạ. Đủ. It's something like the Dondozo you want to make sure level lead. Too much damage from it. Iron Hand's gonna take a chunk from the Flare Blitz, from the Arcanine, and the Wave Crash coming out from the Wave Crash. Hitting into the ôi không có đam luôn. Damage that does now because of the water Tera type. Yeah, the resist there is absolutely critical and không hề có đam. Cực kỳ thuyết phục. Hiện tại thì Arcanine này, con Grim Tail đang có một cái Rotex. Có một Rotex. Spirit Song. Thôi. Đủ Spirit Song rồi. Ăn cho hết. Wave Crash. Không đau. Con Grim Tail nó trâu quá. Nó trâu theo kiểu mẹ kinh luôn ấy. Con Grim Tail nữa mà không có khắc hệ méo được nó đâu các bạn ạ. Thật sự không có khắc hệ không thể giết được nó. Châu không giải thích nổi. Yeah, so Wolf could go for a double protect here. We've seen it do it a few times with the Scream Tail and the Amoonguss being in, and so Ash just kind of playing around with. Do I try to get to đổi không? If the double protect comes through, am I going to be in a bad position? Gonna preserve the Dondozo. Ok đổi về này. And bring the Tatsugiri in, and this is why this matchup is a little bit tough positionally. Chắc là make it rain. Ok rotate. Scream Tail decides to go for another pair song. Con nấm chắc là spore rồi. Con nấm sẽ spore. Đây. Chắc chắn mà nó sẽ spore. Vừa spore lại còn vừa giảm một bậc SP attack của con Golden Go rồi. Để tên sau con Grim Tail nó ăn lỡ may nó không chết đấy anh nha. Để xem con Grim Tail tên này có chết hay không nhé. Cũng có thể đổi Grim Tail về cho Arcanine ra. Arcanine hiện tại đang là Tera nước, nên là ăn make it rain cũng không đau. Đây này, đổi đây. Cá ra. Cá ra làm gì? Để intimidate. Giữ intimidate à? Protect here from the Amoonguss, just kind of playing things safe and feeling it out, but I mean Ashen at this point can use the make it rain, and Palafin is ok, vậy là giữ intimidate. Like, look at how little that's gonna do. Con Palafin này nó cũng HP nhiều lắm anh em ạ, nhiều EVS và HP lắm đây này.
Mẹ trâu. The longer this golden go stays in and is going for the make it rain, the less and less damage it's gonna do over time. And like another kind of key choice here for Ashton to make. You know, do you keep going for the damage? Cũng trâu. With the golden go, do you try Con to này get out, or you lão Goofy lão chỉ sử dụng Z pin thôi. of this Palafin Chủ yếu sử dụng Z pin thôi. At least we're gonna see Lão some muốn sống dai và đam to. and get that regenerator healing back. And bring the Ok, arsenal, Akanai ra. bringing out the intimidate to drop the attack stat on the iron hands and any like there's a good amount of hits. I'm looking specifically. Wake có đứa chết. Iron hand. Mẹ con cá đam to thật. Có phép cao không phép cao. And looking in such a good position, a good chunk of recoil onto the Palafin, but this make it rain does. Mấy rên mày gãi đủ chưa? Yeah, and the choices for Ashton are starting to whittle down. We have the Screamtail on Wolf's side, just still kind of silently waiting in the back. So if Ashton ends up in a position where the Dondozo and the Tatsugiri are both Rồi bây giờ ra ngoài mà mời bạn sushi chứ còn gì nữa. available, and just go ahead and go for that Perish Song. But this Golden Go at this point isn't doing very much damage. So Không mời bạn sushi ớt quách à? time to switch it out and just go ahead and get the Dondozo up and running. With potentially running out of Định double kill hay gì? double KO and seen and hoping that you can be doing enough next time around, which is be the Nắm ra. swapping out. That's not going to be falling. Đúng nắm ra. Else, and it'll be the Amoonguss coming back out. There's been so many pivoting, and it's not going to end whatsoever. As we know what's about to happen next, it'll be this Tatsugiri coming out, popping right into the Dondozo's mouth, and activating that commander and getting a nice boost to all of the stats. Yeah, it's okay if it's asleep. It'll still do its job to help out that Dondozo. Anh em nhìn con cá kìa, như kiểu nhắm mắt như kiểu đang ngủ ấy nhỉ? Hay là cá của nó là kiểu mắt kép vậy? À, mắt kép à? Mắt kép như kiểu mấy con côn trùng đấy. Yeah, so it's going to be safe here from the earthquake. The Amoonguss hopping in, of course, is Đau not không? going to be the earthquake by Khá là itself đau. is going to be enough, but it does deal a really good amount of damage, and it goes down to the fact too that the Amoonguss Khó. with the powder, it can Balafin redirect dễ bị ẩn sót. everything on the field. Yeah, the Dondozo as well. When you have these attack boosts coming through from the commander, you're really looking to try to get a double Balafin attack. về. Just trying to play this positional game, switching back out the Palafin, bringing in the Scream. Scream theo ra. There's still other outs that Wolf has. Liệu một mình cá có thể làm nên được mùa xuân hay không? Switch. Arcanine now coming back in too. Bring the Backing. intimidate to a better chance for the Screamtail to be able to be taking the hit through the turn and try and limit Giảm what áp tách này. Dondozo can be doing going on forward as it fires off another earthquake. Obviously, just how much they'll still do a good amount. Scream theo vẫn chưa chết nha. Screamtail, though, À quên, đúng là Scream theo vẫn chưa chết. Một mình Akanai xuống. Lên bảng điểm số. Giờ làm sao để con Scream theo sống đây nè? Để quan trọng chế biết xong được hay không? Có sống được hay không? Đó là một chuyện các bạn ạ. And that's what's so scary because all of a sudden you don't want to have this Amoonguss just be Ồ, tốc cao hơn. this Screamtail is so La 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 la. into the Screamtail after the fact though. Tốc cao hơn. Do enough in a couple of turns. It could be an okay situation, especially with one Pokemon. Thì ra là như vậy. Nhưng mà tên vừa rồi không ngủ là hơi sai lầm rồi. Bé ơi. 3 tên thì con Balafin này cùng lắm là cũng chỉ rotate được 1 tên. Rotate được 1 tên thôi. Làm việc gì cho đời tiếp. Z-Pin đủ đam giết con cá bên này không? Nào, 2 tên này. Balafin liệu ăn một earthquake chết không? Đổi gãi. Wake ngu người. Không Ray Powder. Ngủ à? Vò lên poop cái gì? Không ngủ. Goofy Glick đánh sai quá nhờ. 2 tên không ngủ anh em ạ. Thua rồi. 2 tên không ngủ anh em ạ. Chả hiểu lắm. Ngủ đã thắng rồi. Rồi, che tốt Berry luôn.
Yeah, listen, I Chết. confirm that it is going to be the Chesto and in rest case. set. Yeah, just to be able to prepare for next time. But Amoonguss knocks himself Chết. out. Tatsugiri comes out without hearing the Para song either. Oh, con Tatsugiri không bị ảnh hưởng các bạn ạ. Am here for it in the, a little Game này do ông Goofy Glick ổng đánh hơi vội. Yeah, Hơi vội. Dolphin it also out. The Chúng ta sẽ nhanh chóng đến với game đấu cuối cùng. bring in the Gothitelle for the first time in the series. Game đấu cuối cùng. Goofy Glick thì Lick Go Tirusele và Akanai. swapping out here. Bên Aston thì Lick Tatsugiri và Iron Hand. If it wants to, it does have that option. Hai bên đều có phép cao. At the same time, you're low-key stuck at least for this moment with the Tatsugiri and the Iron Hand. Tatsugiri dội bom một phát trước khi vào trong họng thôi. In favor of the Screamtail. Dội bom không? Now. Hey, I mean, we've seen Wolf go for these aggressive early turn pair songs and just how impactful they can be. So bringing that in, you now have to be worried Phép about cao rồi. onto the Gothitelle. Moody Water ạ. Legit, make sure it doesn't do anything, and Muddy Water does not do much whatsoever. Just that little bit of chip. So now you're looking at a position where the Muddy Water is Giờ lại đang cố gắng dồn chết con Screamtail. Không dồn nó là nó lại Spirit Song cho mấy phát. being, but Iron Hands still might be able to position out, and it's kind of up to Ashton whether or not he feels like, getting the damage down and the Volt Switch is going to be enough in case the Screamtail does end up going for something like the Perish Song. But it's just a play. Lao Nice call. 10 HP. Some damage, but not Moody Water. KO on the Tatsugiri as it fires off. Giảm độ chính xác. Accuracy drop onto the Gothitelle at this point. Cắn xì chớt đúng không? Enough damage that it will get a little bit of Xì health chớt. recovery thanks to that citrus berry. Now the Volt Von Sweet. on to the Screamtail. Von Sweet vậy thì nó sẽ đổi con Pivot on cá cá. Đấy, cá cá. So the little health that Tatsugiri has, it doesn't matter. Regardless of whether you're full health or just a little bit, the commander is still going to work the same. Yeah, Tatsugiri has definitely done its job at this point, being able to put some pressure down. The only thing that I feel like Ashton needs to be Nào, worried about at this point cùng nhau xuống địa ngục nào. here. And this Gothitelle does have access to heal pulse, so it could help keep Psychic. this Screamtail a little bit more healthy, going for something like the Perish Song and then getting a quick pivot out. But the Dondozo putting on some pressure here with the Earthquake to get them spread damage onto both the Screamtail and the Gothitelle. And every turn that this Gothitelle is heal pulsing, it's not protecting. So it with the spread. Còn Tatsugiri hiện tại là vị chính dính Spirit Song này đúng không? Like that, then maybe you can be in a position where you can take Liệu tí nữa nó có tự nhiên lăn đùng để chết không ta? out, releasing Shadow Tag, not that it would matter quite in this case, and bringing the Amoonguss in. Yeah, so Amoonguss, it's been Spirit Song này. a few times before. Bên Goofy Glick đã quyết định chơi lớn rồi. Going ahead and singing that Perish Song and the Earthquake as well. Yeah, Amoonguss is gonna soak that up, no problem. You see the double protect. Anh em ạ, Turn with a critical quyết hit. định chơi lớn. Here. Screamtail chết. No way. That Scream. No way. Không đời nào. Amazing show. Drop mic is out of there. The Amoonguss takes the hit so well, but that is Vâng, anh ấy đang quyết định all in. That Screamtail went ahead and sang its song and Goofy Glick quyết định là Gothitelle gonna be coming back out. đặt chọn niềm tin vào chiến thuật của mình, nhưng mà team không có đam. Amoonguss, but you have some borrowed time here. Dondozo should be able Đặt chọn niềm tin các bạn ơi. Perish Song, he can't switch out, but the Amoonguss is going to come back out for the Arcanine, get that Intimidate drop. go for the intimidate, and now the Dondozo will be a little. Đặt chọn niềm tin vào chiến thuật Spirit Song. Being able to do a good amount. Any damage though that it's trying to do will have to be for next turn because it will be a fake out. Now Perish count on that Dondozo down to 2. Yeah, I mean, Rồi, Rotech thôi, còn gì nữa. turns, you couldn't go for the Rotech Earthquake đợi here. cho đối thủ tự On the chết. Dondozo, Wolf could just go for another switch here as the Amoonguss is going to have its Perish count reset as well. That would take the Earthquake a little bit better and it preserves your Arcanine for later. Deal with something like Bên Goofy Glick anh em có thể thấy là không có con nào gây sát thương mạnh ngoài con really nice super effective Arcanine. to have on hand. Còn một mớ kiểu SP thôi. Haven't seen a Terra yet from Ashton's Đặt side, chọn niềm so tin maybe that's something that you could look để at xem là niềm tin của anh ấy có đủ lớn. damage further down the line. Sức mạnh của niềm tin có đủ lớn. That in the late game, you have those late game options that just need to be cleaning up what this Dondozo has set up to do since it can't do it all in a couple of turns. Đã đổi. In battle, Gothitelle swapping out, Mong ớt. bringing the Amoonguss back in thanks to Regenerator. It's looking healthier than ever. Arcanine is not going to be on the wrong end of an Earthquake. Sao không double Rotech ta? And we've already seen what this does to Amoonguss. Yeah, it's not going to be doing too much here, even if it was a critical hit. I think you're pretty comfortable being able to take that as well, and so hard to find out just how much that does, and it's not too much, but you're able to stall out. Không here. double You can Rotech. tell if you want to, Amoonguss Không can double cover Rotech protect thì or đi cover chết wherever đi. else, but you're really trying to look at cleaning up this Tatsugiri once it comes back out of the Dondozo. Yeah, you want to make Game này Goofy Glick có vẻ là đang vào thế tiến thoái lưỡng nan rồi. Khó đấy anh quá. out of control because it's definitely a Pokemon that has some viability to it. The choice cards, it goes fast. Tại vì cơ bản là bên này vẫn còn full HP. So you can't let that be. À, quên, còn full mon. Wolf has taken some damage on these
Một đứa Tera này. Chắc là Tera nước. Tera nước lên. Earthquake. Lao. Có đứa chết. Một đứa. Nhưng mà bên này vẫn còn quá mạnh. Trời ơi. Golden Go. Golden Go các bộ ạ. Còn quá là mạnh. Đó, Golden Go ra thôi, sợ đạch gì. Bên kia có một phách cao, một flare blitz. Điều quan trọng nhất là Moody Water, White Train. Hiện tại con Go thì đưa Sele nó đang có một phách cao. Và con Iron Hand cũng có một phách cao. Ok, phách cao trước. Exchange Speed. Quá hay. Rồi, chiến thắng đấy, đang ngược tình thế rồi. Goofy Glitch có vẻ như là nếu tốc độ của con Golden Go chậm hơn con Arcanine thì vỡ mõm. Anh em nhỉ? Clo Combat cái gì? Định mệnh Clo Combat để vỡ mồm mà. Quay chạc, Clo Combat để vỡ mồm giờ. Gotiru Sele về này. Đấu tách à? Flare này, ok, tốc cao hơn. Rồi, tôi nói tốc cao hơn mà. Đây này, tại sao lại là Clo Combat? Tại sao lại Clo Combat? Để bị trừ SP defense. Chiến thắng đã có dành cho Goofy Glitch. 2 con SP. Giờ quần một con này, một phách cao, một spore. Này thì lao. Lại còn crit nữa. Spore. Không spore à? Không thèm spore luôn. Tera luôn. Thắng rồi. Ở đâu? Tera cỏ để không bị spore. Rotate. Hay quá. Goofy Glitch lại ao nhây. Ok, Tera cỏ cũng ao nhây luôn cái spore. White Train. Psychic cũng khá là đau. Oh, đau. Rồi 2-1 không chột cũng que. Chúng ta đã có champion của khu vực Orlando. Đó chính là Goofy Glitch. Với một cái chiến thuật cực kỳ bẩn bựa. Đó chính là ngủ đến chết. Chiến thắng bằng những cái con Pokemon mà người ta gọi là những cái con Pokemon SP các bạn ạ. Không cần phải dùng đam làm nhiều. Đây đúng là giống như kiểu là lấy tinh chế động anh em ạ. Lấy thủ chế công. Không cần phải tấn công mạnh lắm gì cả. Mẹ, một team toàn một mớ chả thấy con nào gây sát thương mạnh nhưng mà vẫn thắng. Hài hước thật sự. Quá ghê gớm. Ok, chúc mừng Goofy Glitch với cái ngôi vị là champion của khu vực Orlando. Đánh quá ghê gớm. Và đó chính là Florentino. Hết rồi các bạn ạ. Vậy là với chiến thắng của Goofy Glitch thì
Cái chung kết thế giới vòng loại của cái khu vực Orlando cũng kết thúc sau 2 ngày các bạn nhé. Ngày mai thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại để đánh VGC tiếp thôi. Hôm nay dừng lại ở đây nhé anh em nhé. Một lần nữa thì cảm ơn tất cả mọi người đã đến với buổi livestream hôm nay. Và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong các buổi livestream tiếp theo và trong các video tiếp theo. Bye bye.